Hãy tưởng tượng bạn đang bước đi giữa một khu rừng rậm nguyên sinh, nguyên thủy và bất chợt đối mặt với một hiện thân có thật của King Kong vĩ đại. Một sinh vật khổng lồ cao chót vót, gầm thét làm rung chuyển cả núi rừng, khiến những con khỉ đột lớn nhất ngày nay cũng chỉ trông như những đứa trẻ mỏng manh. Đó không phải là một con quái vật bước ra từ trí tưởng tượng của Hollywood, mà là Gigantopithecus, loài vượn lớn nhất từng tồn tại trong lịch sử trái đất của chúng ta. Chào mừng bạn quay ngược thời gian hàng trăm ngàn năm về trước, tiến sâu vào những cánh rừng nguyên sinh bí ẩn của châu Á để giải mã huyền thoại này. Gigantopithecus, hay còn được gọi là vượn khổng lồ, là một kiệt tác tiến hóa ngoạn mục của tự nhiên vươn lên từ kỷ cánh tân xa xôi. Dựa trên những phân tích khoa học hiện đại, các nhà cổ sinh vật học ước tính chúng có thể đứng thẳng cao tới 3 mét và nặng từ 300 đến 600 kg. Một khối lượng cơ thể khổng lồ như vậy đòi hỏi một khung xương cực kỳ vững chắc và những múi cơ bắp cuồn cuộn ẩn dưới lớp lông dày xù xì. Chỉ riêng việc sinh vật này di chuyển qua những tán lá rậm rạp cũng đủ tạo ra những âm thanh vang vọng, báo hiệu sự hiện diện của vị vua không ai trốn rừng xanh. Vương quốc của Gigantopithecus trải dài trên một khu vực địa lý vô cùng rộng lớn, bao trùm miền Nam Trung Quốc, kéo dài xuống khu vực Đông Nam Á, trong đó có cả miền Bắc Việt Nam ngày nay. Lãnh thổ yêu thích của chúng là những khu rừng nhiệt đới và cận nhiệt đới rậm rạp, nơi hệ thực vật đan xen chằng chịt và những hang động đá vôi tối tăm ẩm ướt. Khác với những loài săn mồi hung dữ, vóc dáng khổng lồ của Gigantopithecus lại che giấu một lối sống tương đối hiền hòa và chậm chạp. Dù sở hữu hàm răng khổng lồ và sức mạnh nghiền nát kinh hoàng, chúng thực chất là những sinh vật ăn thực vật thuần túy, tương tự như thói quen của loài gấu trúc ngày nay. Chế độ ăn hàng ngày của loài vượn khổng lồ này chủ yếu là những thân tre cứng chắc, trái cây rừng ngọt lịm, rễ cây dại và các loại hạt dinh dưỡng phong phú. Bộ hàm vĩ đại cùng lớp men răng cực dày của chúng được sinh ra không phải để xé thịt thô, mà là những cỗ máy nghiền hoàn hảo để nhai nát hàng chục kg xơ thực vật mỗi ngày. Để duy trì một cơ thể đồ sộ như ngọn núi nhỏ, một con Gigantopithecus trưởng thành phải dành hầu hết thời gian trong ngày chỉ để nhai và tiêu hóa lượng thức ăn khổng lồ. Chính vì nhu cầu năng lượng quá mức khắc nghiệt này, tổng số lượng cá thể Gigantopithecus trên toàn thế giới chưa bao giờ đạt đến mức đông đúc hay bùng nổ. Chúng có lẽ không sống thành những bầy đàn lớn ồn ào, mà thường tồn tại dưới dạng những nhóm gia đình nhỏ, lầm lũi, phân tán rải rác khắp các khu rừng rậm nguyên sinh. Khác với người Neanderthal, linh hoạt di chuyển, vượn khổng lồ bị trói buộc vào môi trường rừng rậm vì thân hình quá khổ, khiến chúng không thể trèo cây thoăn thoắt hay di cư xa xôi. Câu hỏi lớn nhất mà nhiều người thường đặt ra là liệu tổ tiên loài người có từng chạm trán với con quái thú khổng lồ này trong quá khứ hay không?
Khoa học đã chứng minh rằng dòng thời gian sinh sống của Gigantopithecus hoàn toàn trùng khớp với sự xuất hiện của Homo erectus, những người vượn đứng thẳng đầu tiên ở châu Á. Hãy thử hình dung cảnh tượng một nhóm thợ săn Homo erectus nhỏ bé, cầm giáo mác thô sơ, vô tình bắt gặp một bóng đen cao 3 mét, lừng lững đang bẻ gãy những thân tre lớn. Chắc chắn đã có những cuộc đụng độ sinh tử vô tình xảy ra khi cả hai giống loài cùng chia sẻ nguồn tài nguyên nước hoặc tranh giành quyền trú ẩn trong các hang động. Sự tôn kính, nỗi sợ hãi tột độ và những câu chuyện truyền miệng quanh ngọn lửa có lẽ đã bắt nguồn từ chính những lần chạm trán kinh điển này giữa người cổ đại và vượn khổng lồ. Tuy nhiên, dù cùng chia sẻ chung một bầu trời tiền sử, mối quan hệ giữa người tiền sử và Gigantopithecus chỉ dừng lại ở mức độ chia sẻ môi trường sống sinh thái. Giữa tổ tiên, loài người và vượn khổng lồ tuyệt đối không có bất kỳ một mối quan hệ giao tiếp, xã hội sâu sắc hay sự lai tạp hôn nhân, huyết thống nào có thể xảy ra. Về mặt sinh học và di truyền, Gigantopithecus thuộc về một nhánh tiến hóa hoàn toàn tách biệt, gần gũi với loài đười ươi châu Á, hiện đại hơn là dòng dõi hominin của chúng ta. Khoảng cách gen khổng lồ này khiến việc giao phối chéo là điều bất khả thi trong quy luật tự nhiên, trái ngược hoàn toàn với câu chuyện hòa huyết giữa người hiện đại và Neanderthal. Giống như hai đường thẳng song song trong bức tranh tiến hóa, chúng ta và chúng là hai giống loài độc lập tồn tại cùng nhau nhưng vĩnh viễn không bao giờ hòa quyện thành một. Vậy điều gì đã đẩy một sinh vật hùng mạnh, không có thiên địch tự nhiên nào đến bờ vực của sự diệt vong hoàn toàn khỏi trái đất? Trái với những lầm tưởng phổ biến, Gigantopithecus không hề bị tuyệt diệt bởi những ngọn giáo sắc nhọn của tổ tiên chúng ta hay những cuộc chiến tranh đẫm máu. Kẻ thù thực sự đã kết liễu loài vượn khổng lồ này lại vô hình và tàn nhẫn hơn rất nhiều, đó chính là sự biến đổi khí hậu khắc nghiệt của trái đất. Khoảng 300.000 năm trước, khi kỳ băng hà bắt đầu tạo ra những biến động lớn, môi trường sinh thái ở châu Á đã trải qua một sự chuyển mình cực kỳ tàn khốc. Những khu rừng cận nhiệt đới rậm rạp ngút ngàn, nguồn cung cấp thức ăn dồi dào và duy nhất của vượn khổng lồ, bắt đầu teo tóp và nhường chỗ cho những cánh đồng cỏ khô cằn. Sự thay đổi thảm thực vật này là một bản án tử hình tàn nhẫn đối với một sinh vật khổng lồ có chế độ ăn vô cùng chuyên biệt và kén chọn. Không thể thích nghi nhanh chóng với việc thiếu hụt nguồn trái cây và tre trúc, cũng không đủ linh hoạt để thay đổi tập tính săn mồi, Gigantopithecus dần dần kiệt quệ vì nạn đói. Cơ thể đồ sộ từng là niềm tự hào và vũ khí phòng vệ tuyệt đối, giờ đây lại trở thành một gánh nặng, năng lượng khổng lồ đẩy chúng chìm sâu vào tuyệt vọng. Quần thể vượn khổng lồ suy giảm không phanh, những cá thể cuối cùng có lẽ đã co cụm lại trong tuyệt vọng tại một vài vạt rừng hiếm hoi còn sót lại. Cho đến một ngày, tiếng gầm thét vang dội từng làm rung chuyển những ngọn núi đá vôi châu Á đã vĩnh viễn chìm vào sự im lặng lạnh lẽo của lịch sử.
Gigantopithecus đã chính thức tuyệt chủng vào khoảng 300.000 năm trước, rất lâu trước khi loài người tinh khôn Homo sapiens chúng ta bước chân đến vùng đất này. Do đó, người hiện đại chúng ta chưa từng một lần thực sự nhìn thấy vượn khổng lồ bằng xương bằng thịt, và chúng ta cũng không mang trong mình bất kỳ mảnh DNA nào của chúng. Câu chuyện khám phá ra loài sinh vật kỳ vĩ này cũng mang một màu sắc huyền bí và ly kỳ không kém gì một bộ phim trinh thám cổ sinh vật học. Vào năm 1935, một nhà cổ sinh vật học đã tình cờ tìm thấy một chiếc răng hóa thạch khổng lồ bị bán trong một hiệu thuốc đông y ở Hồng Kông. Chiếc răng được gọi là răng rồng này lớn đến mức ban đầu người ta không dám tin đó là của một loài linh trưởng từng thực sự tồn tại. Từ manh mối lịch sử mỏng manh đó, các nhà khoa học đã dành hàng thập kỷ để lùng sục khắp các hang động cổ xưa trải dài từ Nam Trung Quốc đến tận Việt Nam. Hàng ngàn chiếc răng khổng lồ và một vài mảnh xương hàm đã được đưa ra ánh sáng, từng bước phác họa lại dung mạo của vị vua đã khuất. Thế nhưng, một trong những bí ẩn lớn nhất thách thức nhân loại cho đến tận ngày nay là chúng ta vẫn chưa từng tìm thấy bất kỳ một bộ xương hoàn chỉnh nào của Gigantopithecus. Môi trường nhiệt đới nóng ẩm của rừng rậm châu Á là một kẻ thù khủng khiếp đối với việc bảo quản hóa thạch, khiến xương cốt của chúng nhanh chóng phân hủy tan biến vào đất sét. Những mảnh xương hàm và hàm răng vô tri được bao bọc trong nhũ đá, hang động là những di vật hiếm hoi còn sót lại để chứng minh chúng không phải là một giấc mơ ảo ảnh. Sự thiếu vắng các mảnh ghép xương hoàn chỉnh đã tạo ra một khoảng trống bí ẩn, kích thích trí tưởng tượng vô bờ bến của loài người suốt bao năm qua. Rất nhiều giả thuyết đã được đưa ra, gắn ghép hình ảnh của vượn khổng lồ với những huyền thoại đương đại về người tuyết Yeti ở dãy Himalaya hay quái vật Bigfoot bí ẩn. Những câu chuyện truyền thuyết này hấp dẫn đến mức nhiều người vẫn tin rằng có một vài cá thể Gigantopithecus đã may mắn sống sót và lẩn trốn sự truy lùng của con người. Nhưng dưới lăng kính khoa học nghiêm ngặt, vóc dáng khổng lồ và nhu cầu thức ăn cực lớn khiến chúng không thể nào tồn tại tàng hình trong thế giới ngày nay mà không để lại dấu vết. Gigantopithecus đã thực sự ra đi, để lại một bài học sâu sắc về sự mong manh của sự sống trước sức mạnh vô hình của sự biến đổi khí hậu toàn cầu. Ngay cả một sinh vật sở hữu cơ bắp phi thường và kích thước áp đảo mọi kẻ thù cũng có thể dễ dàng bị xóa sổ nếu không thể thích nghi kịp thời với mẹ thiên nhiên. Sự diệt vong của vượn khổng lồ là một lời nhắc nhở sắc bén dành cho chính loài người chúng ta, những kẻ đang tự hào thống trị hành tinh xanh vào lúc này. Khi bước những bước chân khám phá vào các khu rừng sâu thẳm tại châu Á hay len lỏi trong những hang động nhũ đá tuyệt đẹp, hãy tĩnh lặng lắng nghe âm vang của quá khứ. Rất có thể dưới ngay lớp đất mùn mà bạn đang đứng, từng in dấu chân nặng nề của một sinh vật vĩ đại đã vĩnh viễn ngủ vùi dưới lớp bụi thời gian.
Việc phục dựng lại hình ảnh của vượn khổng lồ qua công nghệ trí tuệ nhân tạo ngày nay không chỉ là để thỏa mãn trí tò mò về một quái thú thời tiền sử. Đó còn là cách chúng ta bày tỏ lòng tôn kính đối với một tác phẩm kỳ vĩ của quá trình tiến hóa, một trang sử sống động và hào hùng của lịch sử trái đất. Hãy cùng chiêm ngưỡng những hình ảnh phục dựng điện ảnh tuyệt đẹp tiếp theo, nơi Gigantopithecus một lần nữa được hít thở không khí tự do của kỳ cánh tân hoang dã. Từng mảng lông xù xì tung bay trong gió, từng bước chân làm rung chuyển những thung lũng sương mù, tất cả sẽ sống lại trọn vẹn trong đoạn phim tài liệu này. Chúng ta đang vinh dự làm nhân chứng cho một quá khứ bị chôn vùi, một kỷ nguyên mà những gã khổng lồ thực sự cai trị những vòm cây xanh thẳm của lục địa Á Âu. Dù không để lại bất kỳ dòng máu nào chảy trong huyết quản của con người hiện đại, di sản của Gigantopithecus vẫn mãi là một biểu tượng kinh điển của giới tự nhiên. Sự tồn tại kiêu hãnh và sự ra đi bi tráng của chúng sẽ luôn là một mảnh ghép hấp dẫn nhất trong câu chuyện dài, bất tận về nguồn gốc các loài vượn nhân hình. Cuộc thám hiểm sâu vào thế giới cổ đại của loài linh trưởng vĩ đại này tạm khép lại, nhưng những bí mật ẩn giấu dưới lòng đất mẹ vẫn đang ngày đêm chờ đợi được đánh thức. Cảm ơn bạn đã đồng hành trong chuyến du hành xuyên không gian và thời gian này để cùng khám phá một trong những kỳ quan sinh học vĩ đại nhất từng bước đi trên hành tinh. Hãy tiếp tục giữ ngọn lửa đam mê khám phá lịch sử trái đất, vì mỗi một hóa thạch được tìm thấy đều có sức mạnh làm thay đổi hoàn toàn nhận thức khoa học của chúng ta. Và nếu một ngày bạn đứng trước một vách đá vôi sừng sững ở châu Á, hãy nhớ rằng bạn đang đứng trên chính vương quốc đã mất của loài vượn khổng lồ. Câu chuyện về Gigantopithecus là minh chứng hùng hồn nhất cho quy luật tiến hóa. Vạn vật đều có thời khắc huy hoàng trước khi nhường chỗ cho dòng chảy thời gian không ngừng quay. Thiên nhiên vĩ đại luôn biết cách kiến tạo ra những phép màu đáng kinh ngạc và cũng luôn biết cách thiết lập lại sự cân bằng một cách vô cùng khắc nghiệt. Sứ mệnh của chúng ta, những sinh vật đang mang danh xưng người tinh khôn, là ghi nhớ, trân trọng và bảo vệ những di sản khảo cổ vô giá này. Chỉ có việc thấu hiểu tường tận cội nguồn của sự sống và sự diệt vong trong quá khứ mới có thể giúp nhân loại tự tin hướng tới những thách thức sinh tồn của tương lai. Bóng dáng của Gigantopithecus chìm vào màn sương mù vĩnh cửu, nhưng huyền thoại về vua linh trưởng vĩ đại nhất sẽ vẫn tiếp tục được kể lại qua các bộ phim tài liệu cho muôn đời sau. Hãy chuẩn bị tinh thần cho những khung hình điện ảnh tiếp theo, khi trí tuệ nhân tạo sẽ thổi bùng sức sống vào từng cành cây ngọn cỏ của hệ sinh thái tiền sử thiêng liêng. Hành trình giải mã những bí ẩn, nguyên thủy của trái đất chưa bao giờ dừng lại, và những thước phim AI sắp tới sẽ tiếp tục đưa bạn vào trung tâm của thế giới hoang dã đầy lôi cuốn đó. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Hãy bấm like, chia sẻ và đăng ký kênh để được đón xem video tiếp theo nhé. Video tiếp theo bạn muốn xem nội dung gì hãy để lại bình luận bên dưới.